Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ gói bánh tét nha. Bánh tét truyền thống của miền Nam hay là miền Tây. Bánh với nhân đậu thịt. Mình có cho thêm đậu đen nè. Với cái bí quyết mới, bánh nhanh cấp tốc luôn mà hạt nếp nở đều, ngon giống như là mình làm cái kiểu truyền thống vậy đó. Rất là dễ luôn á. Bây giờ thì mời các bạn cùng vào bếp và thực hiện bánh tét ngon này nha. Để nấu bánh tét thì mình chuẩn bị trước ở đây là 100g đậu đen. Ngâm nước qua một đêm cho nó nở mềm. Và trong lúc ngâm thì các bạn cho vào muỗng cà phê baking soda nha, hay là muối nở, mình ngâm cho nó nhanh mềm. Xả sạch, sau đó cho vào trong nồi. Mình cho nước cho nó hơi nhiều một chút. Bắt lên trên bếp, các bạn sẽ đậy nắp và mình nấu cho sôi lên. Khi đậu nó sôi thì các bạn mở nắp nha, không thôi là nó sẽ bị trào bọt á. Rồi mình hạ lửa trung bình và mình nấu liu riu trong vòng 30 phút thì đậy nắp cho nó nhanh nhừ. Mình cũng có chuẩn bị tiếp là 100g đậu xanh nha. Các bạn cũng ngâm nước vài tiếng á, cho nó nở để mình nấu cho nó nhanh. Rồi cũng cho hết phần đậu vô nồi. Mình sẽ cho vào 400ml nước. Phần đậu thì các bạn nhớ vo rửa cho sạch nha. Bắt lên trên bếp sẽ nấu. Khi đậu xanh nó sôi có bọt á, các bạn hớt bọt nha, cho nhân nó trong hơn. Hớt xong rồi mình để lửa nhỏ và mình nấu từ từ cho đậu nó cạn nước. Nấu chút xíu là mình thấy nó cạn nước và nó chín mềm vậy nè. Đậu ngâm nước trước thì nhanh chín lắm. Quay trở lại nồi đậu đen, mình nấu được nửa tiếng với lửa nhỏ. Bây giờ các bạn sẽ tắt bếp ra mình đậy hầm 15 phút nữa. Bây giờ đi xin nhân luôn ha. Cho hết cái phần đậu xanh mình đã nấu chín nè. Rồi mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối. Trộn sơ cái rồi bắt lên trên bếp xin nhân. Phần nhân này thì các bạn sên lửa vừa thôi, mình sên cho đường nó tan ra. Phần nhân nó sẽ quyện lại hơn là được à. Chuẩn bị tiếp là thịt ba rọi ha. Ở đây thì mình có khoảng 400g á. Các bạn xắt ra những cái lát nhỏ nhỏ vậy nè, rửa sạch. Cho vào đây 1 muỗng canh hành và tỏi băm. Ướp vào đây muỗng cà phê hạt nêm, muỗng cà phê đường, chút xíu tiêu. Rồi nước mắm ngon. Trộn đều lên. Phần thịt thì các bạn chỉ cần ốp cho nó hơi nhạt nhạt thôi à. Mình cho vào trong nhân cho nó ngon á. Để yên chút. Quay trở lại nồi đậu đen thì mình ủ được 15 phút nữa. Bây giờ các bạn sẽ vớt nó lên. Mình sẽ kiểm tra nè, mình thấy hạt đậu chín mềm vậy là được rồi. Dùng tiếp là 1,5 kg nếp nha. Nếp ở đây thì mình dùng loại nếp sáp thôi. Các bạn cũng ngâm nước, mình vo rửa cho sạch. Mình ngâm ít nhất khoảng 2 tiếng nha, cho đến 3 tiếng. Phần nếp đã để cho nó ráo nước rồi. Bây giờ chuẩn bị nước cốt dừa. Mình có ở đây là 50g đường, là khoảng 4 muỗng canh á. 750ml nước cốt dừa với 1,5 kg nếp. Muỗng cà phê vung muối. Rồi sẽ cho nước cốt dừa vô chảo. Cái lượng nước cốt dừa sẽ bằng phân nửa so với lượng nếp. Muối mình cho vào trước. Rồi các bạn khuấy nha, cho hỗn hợp nước cốt dừa nó sôi lên. Khi nước cốt sôi lên mình sẽ lấy nếp cho vô. Phần nếp mình đã để cho nó ráo rồi á. Trộn đều với lửa trung bình thì hạt nếp nó sẽ rút nước cốt dừa. Các bạn cũng đảo đều vậy nè. Mình đảo đến khi nào mà mình thấy hạt nếp nó rút nước cốt dừa, nó khô ráo lại thì mình hãy cho đường vô nha. Làm vậy thì hạt nếp nó sẽ nở bung mà nó không có bị sượng. Mình trộn đều lên. Rồi mình cho đậu đen vô luôn nè. Đậu đen thì nấu cho nó chín trước rồi các bạn hãy cho vào trong nếp. Thì khi mình nấu bánh nó mới bùi ngon. Trộn đều phần thịt lên. Rồi bây giờ mình sẽ gói cái phần nhân bánh trước. Xong rồi mình hãy lấy ra mình gói bánh nha, cho nó nhanh. Phần nhân nó cũng đều nữa. Dàn một lớp mỏng đậu xong rồi cho thịt vào giữa. Rồi mình sẽ túm cái phần đậu xanh lại cho nó tròn. Túm cho nó đều đều vậy nè. Đậu này nãy giờ mình để nó hơi khô rồi. Lá chuối thì mình dùng ở đây một miếng, cái chiều dài là 22 nha, khoảng hơn gang tay một chút. Và đây 2 cái miếng lá áo ở bên ngoài
thì cái chiều dài nó sẽ bằng nhau. Một miếng vậy là gần 2 gang tay. Còn đây là cái lá bịch đầu cho cái bánh tét. Rồi các bạn sẽ trở cái miếng lá, hai cái đầu sống cho nó lật vào nhau. Cái miếng lá ở bên ngoài thì mình úp ngược lên. Mỗi một cái bánh thì mình sẽ dùng là 1,5 chén nếp dàn mỏng ra, sau đó cho viên nhân vào giữa. Cầm hai cái mép lá mình úp mạnh tay vô một lần thôi. Rồi mình túm cho nó tròn lại. Cái phần nếp các bạn nhà xào trước á, cho nên là nếp nó định hình lắm, nó không có bị chạy tùm lum đâu. Mình sẽ buộc cái phần bụng bánh trước nha, cho nó cố định cái miếng lá này cái, không thôi hồi nó bị chảy nếp xuống không ngon. Các bạn làm cái cách này mình thấy rất là dễ, mình cũng đã chia sẻ nhiều cái cách làm bánh tét lắm rồi. Úp cái đầu xuống nè. Rồi mình sẽ múc tiếp cái phần nếp cho vào đầu cái bánh, vậy thì cái phần bánh nó đều lắm, nó không có bị ló nhân. Cắt bớt cái đầu lá. Rồi úp nó vô, úp sát chặt tay luôn nha. Mình úp 4 góc, bẻ cho nó cóp xuống. Cái miếng lá nhỏ hồi nãy các bạn sẽ bịt cái đầu bánh tét này lại nè, để khi mình nấu á, nó không có bị nông nước vô. Còn nếu mà cái cách này các bạn hấp cũng được luôn nha, nhưng mà hấp á, thì mình thêm nửa tiếng nữa. Mình cũng cho tiếp vô nè, đè nó xuống, rồi cắt bớt, cắt cho nó gọn thôi à, tại lá của mình hơi dài á. Úp cho nó chặt tay. Mình làm vậy thì cái đòn bánh nó dẻ. Rồi cũng úp cái đầu lá lại nè. Làm đơn giản mà bánh ra ngon, giống như bánh truyền thống mà mình nấu 10 tiếng vậy đó. Mình bột bằng cọng thun trước. Phân dây thì mình sẽ đo là khoảng 2 mét dây. Dây ni lông hoặc là dây nhựa. Hoặc là các bạn có dây lạc á, thì mình làm nha. Hôm nay mình không có dây lạc nên làm bằng dây ni lông luôn. Chéo cái đầu bánh trước. Rồi buộc cố định lại nè. Làm dây ni lông cũng được. Bây giờ tìm dây lạc cũng khó, cho nên làm dây này thì cũng tiện hơn. Cho bạn nào không có tìm được thì cũng có thể làm bánh ngon ngay tại nhà. Mình cố định xong thì mình sẽ cắt những cái cọng thun này bỏ đi. Cái cọng dây ở giữa mình cũng tháo ra luôn nha. Để khi mà mình bột các cái bánh nó đều hơn, nó không có bị cái chỗ thì nó úp lại, nó nhỏ, chỗ thì nó to. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy ngón tay mình chịu cái cọng dây lại, luồn nó qua, kéo xuống, vậy là đã có được một mối dây nè. Siết cho nó hơi chặt tay lại để cho đòn bánh nó dẻ hơn. Cũng làm tương tự nha, mình cứ chốt cái mối xong rồi cái mình siết lại à, kéo nó qua. Làm xong rồi nè, một đòn bánh tét 6 mối dây buộc đều và đẹp. Tổng cộng thì mình gói được 7 cái đòn bánh giống vậy nè. Trung bình một đòn bánh là khoảng 750g. Rồi bây giờ các bạn sẽ bắt đầu mình buộc cái đầu bánh lại nha, cho nó gọn gàng để mình đi nấu nè. Một chút nữa mình vớt nó lên nó dễ hơn á. Từng bánh á, thì mình vớt nó lên nó hơi khó. Nồi nước mình bắt cho nó sôi tim, mình cho miếng lá lót ở bên dưới để bánh lên. Các bạn thả vô, nước phải sôi mình hãy thả vô nha, cho hạt nếp nó không có bị sượng á. Cho nó ngập nước luôn. Rồi mình dùng cái vật nào hơi nặng á, đè xuống để cho bánh không có nổi lên trên. Và nó sẽ chín đều hơn. Trong lúc nấu thì mình không có cần phải trở mặt bánh. Và mình sẽ để yên mình nấu trong vòng 2 tiếng với lửa trung bình. Nãy giờ nấu được nửa tiếng. Kiểm tra nha. Trong thời gian nấu á, các bạn nhớ kiểm tra, nếu mà nước có cạn thì mình châm thêm nước sôi vô. Rồi tiếp tục mình nấu. Đây là cái nồi bánh mình nấu 2 tiếng, sau đó tắt bếp, mình giữ ấm thêm 2 cho đến 4 tiếng nữa. Như vậy á, thì hạt nếp nó sẽ nhừ hơn, các bạn đừng có vớt ra liền ha. Nước bây giờ thì mình thấy nó nguội bớt rồi. Cái đòn bánh nó nở đều nè. Nhìn rất là đẹp luôn, nó căng bóng luôn á.
Vậy là được rồi, sẽ vớt nó lên rồi cái đi rửa lại. Bây giờ thì cũng là trời tối luôn rồi đó. Mình sẽ rửa nó lại xong rồi cái mình dựng đứng lên cho nó ráo cái nước này, và để đến ngày hôm sau mình mới quay tiếp nha. Nguyên một ngày nay với 7 đòn bánh tét á. Rồi sẽ để yên vậy. Qua sáng hôm sau thì mình sẽ chẻ bánh cho các bạn cùng xem ở bên trong. Đây là phần bánh mình để được một đêm. Thì các bạn có thể chẻ ngay cũng được nha, tại vì hôm qua mình để tới tối luôn rồi. Bánh này thì vớt lên rửa lại, các bạn để cho nó nguội bớt là mình chẻ ăn được ngay trong ngày luôn. Không có cần phải để qua ngày hôm sau. Đây sẽ tháo bánh ra nè. Có nước cốt dừa các bạn, cái bánh rất là bóng láng và không có hề dính lá luôn. Nhìn ngon ha. Hạt nếp nở đều nè, giống như là mình nấu 10 tiếng vậy đó. Mà ở đây mình nấu có 2 tiếng thôi. Mình sẽ lấy cọng dây để cắt bánh ra cho nó đẹp luôn. Hoặc là các bạn dùng cây dao cũng được nha. Những cái bánh tét, nhân đậu và thịt. Giống như bánh truyền thống vậy đó. Ngày Tết thì sẽ có bánh tét của miền Tây. Vừa ngon vừa dễ, ai cũng có thể làm ngay tại nhà, khỏi cần phải đi mua nè. Mình bỏ ra một ngày để làm mà mình ăn được cả tuần lễ luôn á. Bánh này á, nếu mà ăn trong vòng 3 ngày, còn ăn không hết các bạn cho vào tủ lạnh nha. Khi nào ăn mình đem ra mình hấp. Hoặc là mình đem ra luộc lại là ăn à. Đây là dưa kiệu mình làm từ năm trước luôn á. Và đồ chua. Dưa kiệu thì mình có nhiều công thức, các bạn có thể tham khảo thêm trong đường link mình để phần mô tả. Bánh dẻo, mềm, không hề bị cứng. Hạt nếp nở bung, đậu xanh cũng mềm ngon. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Rất là ngon luôn á, đậm đà, mặn mặn, ngọt ngọt và béo nước cốt dừa nữa. Ăn thêm miếng dưa kiệu nữa cho nó ngon. Ngon lắm, dưa kiệu thì mình để 1 năm vẫn giòn và trắng luôn. Miếng bánh tét. Mình thấy cái công thức này rất là dễ làm, ai cũng làm được luôn á. Thành công ngay lần đầu. Mình chúc các bạn ngon miệng nha, để có được bánh tét đón Tết cùng gia đình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Nếu như chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ mình nha.